Ở cuối tập 29, sau khi một chiêu Bắc Cực Băng đánh ra, Tiêu Viêm đã chính thức kết thúc trận đấu với Bạch Trình và giành thắng lợi. Sau đó rất nhanh, anh ấy đã phóng người lên đài cao và trở lại vị trí nơi bản môn đang đứng. Còn ở phía xa, Liễu Phỉ thầm than, tên kia đúng là phế vật. Nhìn sang bên cạnh, cô ta cũng liền nhắc nhở Diêu Thịnh, nếu như gặp Tiêu Viêm, nhất định phải đánh bại anh ấy. Và đáp lại Liễu Phỉ, tên kia cũng liền nở nụ cười gian xảo đáp ứng. Tuy nhiên, trước thái độ của hai người kia, Liễu Kình lại nhắc bọn họ phải hết sức cẩn trọng. Bởi vậy, Diêu Thịnh cũng phải gật đầu nghe lệnh. Còn tại phía xa, sau khi Tiêu Viêm trở lại vị trí, rất nhanh Huân Nhi đã tiến tới và ân cần hỏi thăm anh ấy. Hai người trò chuyện với nhau rất vui vẻ. Ở dưới khán đài, sau trận chiến của Tiêu Viêm, những cuộc thi đấu tiếp theo cũng diễn ra rất căng thẳng. Trong đó, bên bản môn, Ngô Hảo cũng đã giành được chiến thắng cho mình, điều này khiến mọi người rất vui mừng. Tuy nhiên, trong lúc mọi người đang quan tâm tới Ngô Hạo thì thanh âm của Liễu trưởng lão vang lên đã làm mọi người chưa tỉnh táo lại. Bởi vì trận đấu tiếp theo, Liễu Kình chính là người xuất chiến. Nhất thời, khi hắn ta xuất hiện, nơi đây trở nên sôi trào, mọi ánh nhìn theo đó cũng đổ dồn vào hắn. Và rất nhanh, Hổ Ngôn, đối thủ của hắn ta cũng xuất hiện. Bởi vậy, cuộc chiến đã ngay lập tức được bắt đầu. Trong tay Hổ Ngôn, kiếm khí mang theo cỗ lực lượng mạnh mẽ nhất đã liền xuất hiện, sau đó đánh thẳng về phía Liễu Kình. Còn Liễu Kình đối diện với nó, một chảo đánh ra, hắn ta đã ngay lập tức bóp nát đi cỗ năng lượng kình cá mập ở giữa không trung, khiến nơi đây như nổ tung. Nhưng theo đó, khi đấu khí bị phá nát, thân thể của Hổ Ngôn cũng bị bắn thẳng ra ngoài. Chứng kiến chuyện này, tất cả đều kinh ngạc, ngay cả Tiêu Viêm, anh ấy mặt mày cũng không khỏi biến sắc. Tuy nhiên, trước sự ngạc nhiên của Tiêu Viêm, rất nhanh Lâm Tu Nhai đã đi tới gần và giải thích cho anh ấy chiêu vừa rồi của Liễu Kình. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm cũng gật đầu cảm thán, tên kia quả thực là rất mạnh. Tuy nhiên, trong lúc hai người đang trao đổi thì ánh mắt của Liễu Kình đã hướng thẳng về phía bọn họ. Hiển nhiên, chiến ý trong mắt ba người đã trào dâng lên mãnh liệt. Tiếp theo, sau Liễu Kình, những tên thuộc vị trí cường bảng cũng tiếp tục lên đài. Trong đó có cả Lâm Tu Nhai, và đối diện với đối thủ của mình, bàn tay Lâm Tu Nhai khẽ động. Nhưng theo đó, với tốc độ kinh người, hắn ta đã ngay lập tức chấn bay đối thủ đi xa, khiến mọi người cũng phải kinh ngạc. Và cứ như thế, ngày thi đấu thứ nhất qua đi, tất cả các vị trí thuộc top 10 cường bảng đều giành được thắng lợi. Trở về phòng của mình, Tiêu Viêm rất nhanh đã bước vào trạng thái tu luyện để hồi phục. Còn ở gần đó, Lăng lão cũng xuất hiện nhắc Huân Nhi phải trở về. Nghe xong, Huân Nhi cũng nói với ông ấy, đợi sau khi Tiêu Viêm thuận lợi đứng vào 10 vị trí đầu, nàng mới an tâm rời khỏi đây. Màn đêm qua đi, ngày hôm sau, cuộc thi đấu cường bảng lại tiếp tục. Theo như lượt bốc thăm lần này, sau một chút thay đổi, tự nhiên sẽ được đặt cách. Và tiếp theo, sau lượt bốc thăm, những trận chiến đầu tiên cũng được diễn ra. Tuy nhiên, đang lúc ở dưới sân đấu đang căng thẳng, thì ở phía xa, Lâm Diệm đã đi tới và nhắc nhở Tiêu Viêm. Lần này, lượt bốc thăm đã có một chút xáo trộn, bởi vậy, đối thủ của Tiêu Viêm lần này chính là Diêu Thịnh. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm lại càng thích thú, tên kia ngứa mắt như vậy, lần này nhất định anh ấy phải dạy bảo tên đó. Còn ở dưới đài, trong lúc hai người nói chuyện, những lượt thi đấu cũng dần trôi qua, trong đó có Ngô Hạo. Tuy nhiên, vì gặp phải top 10 cường bảng, thế nên anh ấy đã phải chấp nhận thất bại và dừng bước. Và tiếp theo, cuộc chiến mà mọi người chờ đợi cũng đã tới. Trước khi bắt đầu, mọi người cũng không quên nhắc Tiêu Viêm phải cẩn thận. Sau đó rất nhanh, Tiêu Viêm đã có mặt ở sàn đấu. Ở phía đối diện, Diêu Thịnh cũng đã xuất hiện, và sau nổ ruồi võng mồm, hai người đã lập tức lao vào chiến đấu. Lúc này đây, từ nơi Diêu Thịnh đang đứng, một làn khói đen quỷ dị xuất hiện. Sau đó, nó cũng dần lan ra xung quanh, bao trùm lấy toàn trường. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm có chút kinh ngạc nhìn về phía trước. Khi làn khói đen dần ngưng tụ lại, thân thể của Diêu Thịnh cũng xuất hiện. Cầm cây đao nhỏ trong tay, hắn ta xoay tròn, sau đó lập tức lao về phía Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm, khi anh ấy định phóng người tránh né, thì đột nhiên phát hiện chân mình đã bị làn khói đen kia bám dính. Và nhân cơ hội đó, cây đao nhỏ trong tay Diêu Thịnh đã liền lao tới tấn công, khiến Tiêu Viêm phải liên tục tránh né. Tuy nhiên, khi một cái đắc thủ của Diêu Thịnh lao tới thì đột nhiên bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, diệu hỏa xuất hiện đã liền lan ra phá tan đi trói buộc dưới chân mình. Sau đó, hai cánh sau lưng mở ra, Tiêu Viêm liền phóng người lên không trung, khiến tất cả mọi người kinh ngạc vô cùng. Tiếp theo, cuộc chiến diễn ra vô cùng quyết liệt. Tới cuối cùng, sau khi dùng sư hổ toái kim ngâm khiến Diêu Thịnh đứng hình, một đòn Bắc Cực Băng đánh ra, Tiêu Viêm liền đánh bay Diêu Thịnh và kết thúc cuộc chiến. Đến đây thì hết tập 30/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.